Chưa Giải Map Podcast. Tập 1. Giả thuyết về thế giới song song. Liệu có một bản sao của bạn đang tồn tại? Bạn có bao giờ tự hỏi, ở đâu đó ngoài kia, có một phiên bản khác của chính bạn đang tồn tại? Một người có khuôn mặt giống hệt bạn, giọng nói giống hệt bạn, nhưng đang sống một cuộc đời hoàn toàn khác. Có thể anh ta giàu có, thành đạt, đang ngồi trong một căn biệt thự sang trọng. Hoặc cũng có thể anh ta lại là một kẻ thất bại, lạc lõng, thậm chí đang đi trên một con đường bạn chưa bao giờ dám nghĩ tới. Đây không phải là một ý tưởng lấy ra từ phim khoa học viễn tưởng. Đây chính là giả thuyết thế giới song song, hay còn gọi là đa vũ trụ, một trong những bí ẩn rùng rợn và gây tranh cãi nhất của nhân loại. Trong tập đầu tiên của Chưa Giải Map Podcast, chúng ta sẽ cùng nhau đi sâu vào giả thuyết này. Thế giới song song có thật không? Bản sao của chúng ta ở đâu? Và điều gì sẽ xảy ra nếu hai thế giới va chạm? Phần 1. Khái niệm đa vũ trụ. Theo lý thuyết đa vũ trụ mà chúng ta đang sống chỉ là một trong vô số những vũ trụ khác. Mỗi vũ trụ tồn tại song song, có thể giống hoặc hoàn toàn khác so với cái mà chúng ta biết. Trong mỗi vũ trụ ấy, có thể tồn tại một bạn khác, một phiên bản của chính bạn, nhưng đang đưa ra những lựa chọn khác. Hãy tưởng tượng thế này, hôm nay bạn quyết định bật podcast này lên nghe, nhưng ở một vũ trụ song song, bạn lại chọn nghe nhạc. Và chính quyết định nhỏ bé ấy, trong dòng chảy của thời gian, sẽ thay đổi cả một cuộc đời. Một bạn thì đi theo hướng này, một bạn thì đi theo hướng khác. Nếu vũ trụ song song là có thật, thì mỗi quyết định, mỗi hành động, dù nhỏ nhất, đều tạo ra một nhánh rẽ mới, một thực tại mới. Câu hỏi đặt ra là, liệu tất cả những bản sao đó có thực sự tồn tại? Phần 2. Những bằng chứng gây tranh cãi. Một trong những thí nghiệm nổi tiếng thường được nhắc đến khi nói về giả thuyết đa vũ trụ là thí nghiệm hai khe ánh sáng. Khi bắn electron hoặc photon qua hai khe hẹp, kết quả cho thấy chúng vừa hành xử như hạt, vừa như sóng. Điều kỳ lạ là hạt dường như tồn tại ở nhiều trạng thái cùng một lúc, cho đến khi chúng ta quan sát. Chính điều này khiến nhiều nhà vật lý tin rằng thực tại không đơn giản chỉ có một, mà có thể tồn tại đồng thời nhiều phiên bản. Không chỉ trong phòng thí nghiệm, chúng ta còn có những hiện tượng đời thực khiến người ta rùng mình. Bạn đã từng nghe qua về hiệu ứng Mandela chưa? Hàng triệu người trên thế giới khẳng định họ nhớ rằng Nelson Mandela đã chết trong tù từ những năm 1980, trong khi sự thật là ông sống đến tận năm 2013. Không chỉ Mandela, nhiều chi tiết khác như logo, lời thoại trong phim, ký ức tập thể đều có sự lệch pha. Phải chăng đó là bằng chứng cho việc con người đã vô tình trượt từ vũ trụ này sang vũ trụ khác? Câu chuyện bí ẩn nhất có lẽ là vụ việc xảy ra ở sân bay Tokyo năm 1954. Một người đàn ông đến từ quốc gia tên là Tauret, một đất nước không hề tồn tại trên bản đồ. Hộ chiếu, giấy tờ, thậm chí cả visa của ông đều hợp lệ. Chỉ có điều, không ai biết đất nước ấy ở đâu. Người đàn ông bị cách ly trong khách sạn để chờ điều tra, và chỉ sau một đêm, ông biến mất. Cảnh sát lẫn an ninh sân bay không tìm thấy bất kỳ dấu vết nào. Ông ta đi đâu? Có phải quay về thế giới song song của mình? Phần 3. Những giả thuyết rùng rợn. Khi bàn đến thế giới song song, người ta không chỉ nghĩ đến những phiên bản bình thường của chính mình, mà còn nghĩ đến những khả năng rùng rợn. Có giả thuyết cho rằng, ở vũ trụ song song tồn tại một phiên bản ác độc của bạn. Người đó mang khuôn mặt bạn, ký ức giống bạn, nhưng tính cách và số phận lại hoàn toàn trái ngược. Nếu một ngày nào đó hai bạn gặp nhau, liệu chuyện gì sẽ xảy ra? Một giả thuyết khác cho rằng cái chết không tồn tại theo cách chúng ta nghĩ. Khi bạn chết ở vũ trụ này, một phiên bản khác của bạn vẫn tiếp tục sống ở một vũ trụ khác. Nghĩa là bạn không bao giờ thực sự biến mất. Có lẽ đó là lý do vì sao nhiều người từng trải qua trạng thái cận tử lại kể rằng họ nhìn thấy ánh sáng, một thế giới khác. Biết đâu họ đã thoáng chạm vào một vũ trụ song song. Và rồi có giả thuyết cực đoan hơn. Nếu vũ trụ là vô hạn, thì mọi kịch bản, dù kỳ dị đến đâu, đều tồn tại ở đâu đó. Có một bạn đang sống như tổng thống, có một bạn lại là kẻ sát nhân, có một bạn thậm chí chưa từng được sinh ra. Phần 4. Khoa học nói gì? Các nhà khoa học hiện nay vẫn chia thành hai luồng ý kiến. Một số ủng hộ giả thuyết đa vũ trụ. Stephen Hawking từng nhắc đến khả năng vũ trụ song song trong công trình nghiên cứu của ông. Những nhà vật lý lượng tử cũng cho rằng kết quả thí nghiệm đang ủng hộ cho ý tưởng ấy. Nhưng một số khác lại phản đối, cho rằng tất cả chỉ là giả thuyết chưa được kiểm chứng. Bởi vì nếu vũ trụ song song tồn tại, chúng ta chưa có công cụ nào để nhìn thấy nó, chạm vào nó hay xác minh một cách chắc chắn. Điều thú vị là càng ngày công nghệ càng phát triển, từ máy gia tốc hạt lớn ở Thụy Sĩ cho đến những kính viễn vọng không gian mạnh mẽ, con người đang tiến gần hơn đến việc hiểu rõ bản chất của thực tại. Liệu một ngày nào đó, chúng ta có thể mở ra cánh cửa sang thế giới khác,
Kết thúc, lời mời gọi. Thế giới song song, liệu có một bản sao của bạn đang tồn tại? Có thể câu trả lời chưa rõ ràng, nhưng sự mơ hồ ấy lại là thứ thôi thúc trí tò mò của con người. Có thể chính bạn đang sống trong một thế giới được tạo ra từ một nhánh rẽ mà bạn chưa từng biết. Bạn tin vào giả thuyết đa vũ trụ không? Liệu bạn có tin rằng có một phiên bản khác của bạn đang lắng nghe podcast này ở một nơi nào đó? Hãy chia sẻ suy nghĩ của bạn. Và đừng quên theo dõi Chưa Giải Mã Podcast, bởi trong những tập tiếp theo, chúng ta sẽ còn bước vào nhiều giả thuyết rùng rợn hơn nữa, những bí ẩn mà đến nay khoa học vẫn chưa thể giải thích.